ជំរាបសួរបងប្អូនបាទថ្ងៃនេះមានអាកោខ្ទិះបាទអាកោខ្ទិះមើលឆ្ងាញ់ណាស់បាទបងប្អូនមកហូបអស់គ្នានេះមើលនេះបងប្អូននេះមើលតំណងដល់អាកោខ្ទិះបាទមកហូបអស់គ្នាបងប្អូនមកបាទមើលតំណងណាបាទមកសាកអស់គ្នាមកបងប្អូនមើលតំណងណាជាតិមែនតើជាតិដល់បាទកែអាកោហ្នឹងតែហងហ្នឹងតែហងêm không êm gì đó mút mòn tìm không qua hôm chiết à câu tí bọc cây đầm này tí đồn ta dưới màu và ngay mình tên mà ngày rồi hộp ngay theo bao hôm như vậy nhớ đấy chị ạ tên ngày hộp cao ngày rồi hộp ấy là 10 phân và tìm không êm tì em mong ôn anh ngon
chít đi không đi mau thế này tại đó là màu rêu hôn đây để trong nha mặt cau đấy đó nha lâu ra họ là tiền nha mong mỏi tròn không mơ tôi ạ nó nghiêm ạ đó là một thịt màu hôn họ là khơi nhắm ấy mau chết để trong nhắm đấy này nha mặt cau nhắm ạ đây đó cái nhám nào mưa ô này ô nhân mưa rồi cuối ban camera là tôi nhắm bao tầm ngọc chân vào ô đi lốt bye bye và bye bye bóng ô là từ cõi miền ca hộp sang tiết nó bóng ô và hộp sang bóng ô nơi chui sắp kẹp ho